Hello, xin chào tất cả các anh chị em. Đã lâu lắm rồi mình mới có thời gian ghi lại những khoảnh khắc trong cuộc sống của mình và chia sẻ với mọi người. Hôm nay thì cùng mình ghi lại một ngày của sinh viên thạc sĩ tại Mỹ nha. Let's go! Đây là trời lúc 6 giờ sáng tại bang Utah vào mùa thu. Mọi người có thể thấy là trời còn chưa sáng hẳn và mình thì đã phải dậy nghe hội thảo rồi. Buồn ngủ dã man. Hôm nay là một ngày thứ ba khá bận rộn với mình. Mình tham gia hội thảo về phát triển bền vững lúc 6 giờ sáng, tức là 8 giờ sáng ở thành phố New York nơi hội thảo diễn ra. Trong lúc nghe thì mình có tranh thủ ăn sáng để tiết kiệm thời gian luôn vì hôm nay mình sẽ có lớp sớm. Mình đã dọn dẹp phòng, thay quần áo, đi học thôi. Bye bye mọi người nha. Trước khi đi thì mình sẽ quay cho mọi người xem phòng ngủ của mình. Rất là nhỏ xinh. Mình tắt điện và đóng cửa đi học thôi. Bây giờ thì mình đang chờ xe bus ở gần với lại nơi ở của mình. Xe bus đến rồi này mọi người ơi. Với sinh viên của trường mình thì bọn mình được sử dụng các phương tiện công cộng hoàn toàn miễn phí. Chỉ cần quẹt thẻ sinh viên mỗi lần mà bọn mình lên cũng như là bọn mình xuống xe thôi. Trường mình thì thực sự rất là rộng. Có khi phải mất đến nửa ngày mới đi hết khuôn viên của trường ý. Trường nằm trên hẳn một quả đồi trung tâm thành phố, nên xe bus chỉ thả mình ở sát khuôn viên phía nam của trường thôi. Mình còn phải đi bộ thêm từ 10 đến 12 phút nữa thì mới vào đến khoa của mình. Nếu chọn đi bộ từ nhà đến trường thì sẽ mất khoảng 20 đến 25 phút, nên mình sẽ thường chọn đi xe bus một nửa quãng đường để tiết kiệm thời gian. Với cả thực ra là mình cũng khá là lười đi bộ ấy. Qua đường ở đèn đỏ này là sẽ vào đến khuôn viên của trường này. Đây là mình đang leo lên cái dốc mà ngày nào mình cũng phải leo. Mình vẫn đeo khẩu trang để đảm bảo an toàn khi đi xe bus. Mỗi ngày đi học đều được leo cái dốc này giống như kiểu được tập thể dục miễn phí. Xong nhìn mọi người cố gắng đạp cái xe lên dốc này cũng vui. Thứ ba thì thường bao giờ cũng sẽ đông sinh viên hơn so với các ngày còn lại. Tòa nhà bên phải đây được gọi là ngôi nhà thứ hai của mình vì ngày nào mình cũng dành hơn 8 tiếng học và làm việc ở đây. Phòng làm việc của mình thì cũng ở trong tòa nhà đó luôn. Tuy nhiên là hôm nay thì lớp đầu tiên của mình vào lúc 9 rưỡi thì lại không ở trong tòa nhà đó mà lại là ở trong tòa nhà ngay bên cạnh. Theo như mình được biết thì đây là tòa nhà cao nhất trong khuôn viên của trường mình, hay còn được gọi là Spencer W. Kimball Tower. Giờ đang phải chạy xuống tầng trệt, tức là tầng basement của tòa nhà để vào lớp. Chủ yếu dưới này thì sẽ có trung tâm của các bạn học ngành y tá và rất là nhiều những cái phòng lab máy tính thuộc phân trường mà mình đang theo học. Và đây chính là phòng học của mình ngày hôm nay. Môn mình học hôm nay chủ yếu là về phân tích dữ liệu và thống kê. Cụ thể là về cái mô hình phân tích hồi quy, hay người ta còn gọi là regression analysis, là một trong những kỹ thuật nghiên cứu định lượng rất là phổ biến trong khoa học xã hội. Học xong môn này thì mình sẽ tiết lộ phòng lab của mình cho mọi người này. Đây chính là phòng lab thần thánh, nơi mà mình mải mông làm việc ở đây khoảng từ 8 đến 9 tiếng mỗi ngày. Mình về phòng lab để sắp xếp tài liệu và nghỉ trưa khoảng hơn 1 tiếng trước khi mà mình sẽ phải học thêm một lớp nữa. Bây giờ là đang ăn trưa rồi nè. Hôm nay mình có làm cà tím, nhồi thịt với phô mai, bỏ lò nướng. Ăn xong bữa trưa thì mình sẽ tráng miệng bằng mấy em dâu tây này. Hi hi. Lớp thứ hai của ngày hôm nay bắt đầu vào giữa trưa, nên mình không có được ngủ trưa, nhưng bù lại thì được học ở một cái phòng có view triệu đô rất thích hợp cho những đứa dễ bị buồn ngủ như mình. Check lại tài liệu máy tính này, bình nước tiếp sức và sau đó là học thôi. Đây là một trong những lớp tiêu tốn nhiều neuron thần kinh của mình nhất, lớp Classical Social Theory. Đây là lớp lý thuyết tổng hợp về các thuyết xã hội cổ điển. Mình được học các lý thuyết triết học cũng như các lý thuyết xã hội học từ thời kỳ cổ đại cho đến các thời kỳ cha đẻ của ngành xã hội học. Môn này thì chỉ học một buổi một tuần thôi, nên là dài những 3 tiếng lận.
Mỗi khi mà học xong môn này thì bọn mình đều phải ngồi xả stress, xong ngồi tán gẫu khoảng 30 phút ở trong lab để bọn mình bớt căng thẳng hơn. Khúc này thì mình suýt muộn giờ họp với thầy giáo hướng dẫn nên là không có quay được cho mọi người. Chỉ quay được cho mọi người lúc mà mình họp xong và đang quay trở về phòng làm việc thôi. Nhân đây thì mình cũng sẽ quay cho mọi người phòng làm việc của mình nha. Mỗi sinh viên thạc sĩ thì đều được phân một góc làm việc, có bảng tên này, có máy tính để bàn, cộng với lại một tủ đồ cá nhân ở phía bên trên. Mình thì thường sẽ để một ít đồ ăn vặt của mình ở góc phải của tủ. Còn lại thì mình để một số những cái đầu sách mà mình đang học ở trên lớp, cũng như một số đầu sách phục vụ cho công việc nghiên cứu. Cũng có một số những tài liệu ngoài sách, chủ yếu là các bài báo khoa học mình hay in ra để nghiên cứu và phân loại, cũng như là để đây để tiện cho quá trình học tập và làm việc của mình luôn. Trước khi kết thúc ngày hôm nay thì mình quyết định sẽ đọc thêm một vài tài liệu nữa cần cho dự án nghiên cứu của mình và luận văn của mình, chủ yếu là để cập nhật và nắm bắt tổng quan lý thuyết và các kết quả nghiên cứu mới nhất trong lĩnh vực mà mình đang làm việc. Mình thấy còn khá sớm, nó có 4:30 nên là mình sẽ cố gắng đọc thêm từ 2 đến 3 bài báo khoa học nữa trước khi mà mình ra về. Và bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi, let's go! Bây giờ thì mình đang trên đường về rồi mọi người ơi. Lúc này là đã khoảng 6 giờ hơn rồi, nhưng trời mùa thu bên này thì vẫn còn sáng. Dự báo thời tiết hôm nay sẽ có mưa chiều tối, cho nên là mình cố gắng tranh thủ về trước khi mưa xuống. Trời bên này đã trở lạnh hơn rất là nhiều, và trong trường thì cũng đã vắng và thưa người hơn rất là nhiều so với ban sáng rồi mọi người. Ở đây không có ai luôn. Bây giờ thì mình sẽ nấu công thức mì Ý theo kiểu Á cho buổi tối. Công thức này rất là dễ, mình học được từ Marian Kitchen. Mình chỉ cần có hành củ và tỏi phi thơm này, cho thịt bò băm và rau củ tùy chọn vào để đảo chín. Sau khi mì luộc chín thì mình sẽ cho vào chảo để đảo cùng, và nêm thêm một số gia vị như là dầu hào, nước tương cùng với lại một số những cái gia vị cơ bản nữa thôi. Cuối cùng thì sẽ có một công thức gọi là đặc biệt, đấy chính là mỡ hành mà mình đã làm trước. Mình sẽ rưới lên, đảo đều và sau đó là trút ra đĩa. Vậy là xong rồi, một đĩa mì Ý được nấu theo kiểu Á, rất là đủ rau, đủ thịt. Khúc này mình tua nhanh để mình ăn tối và sau đó còn chuẩn bị đi chơi, vì mình có hẹn với bạn tối nay sẽ đi xem phim. Hôm nay thì mình chọn một bộ phim là phim Vùng đất linh hồn, một trong những bộ phim mình yêu thích nhất của Ghibli Studio, để kết thúc một ngày dài rất là nhiều việc và cũng rất là năng suất. Cảm ơn mọi người rất nhiều đã xem, đã đi học và đi làm cùng mình ngày hôm nay nha. Hẹn gặp lại mọi người trong những clip tiếp theo của Stephanie Diaries. Bye bye!